Đàm Tùng Vận chính thức tuyên bố tạm dừng quay phim cường độ cao. Cô đã giảm 15 pound để quay 3 bộ phim truyền hình vào tháng 11, 3 bộ phim truyền hình trong một năm, căng cơ lưng vì treo người trên dây, đi bộ đường dài 10 cây số trên cao nguyên và quay cảnh tuyết trong chiếc áo khoác bông gòn. Đàm Tùng Vận đã dùng lối tiếp cận hài hước, có lẽ trừ cân nặng để vượt qua khó khăn. Vừa quay xong Free and Easy, Orchid Fragrance và Milai and Me, bậc thầy đảo ngược này thản nhiên tuyên bố nghỉ ngơi, tôi sẽ nhập định, ăn đồ ngon và tận hưởng cảnh đẹp, nhẹ nhàng và mạnh mẽ. Cô để công việc tự lên tiếng, giải độc bằng những câu chuyện cười, và ngay cả việc quản lý cân nặng của cô cũng trở thành chủ đề thịnh hành. Có phải Tan So Nghia đã giảm cân quá nhiều không? Thông báo chính thức về việc nghỉ ngơi, có lẽ ngoại trừ cân nặng, câu nói tự hạ thấp bản thân này còn đẹp đẽ hơn bất kỳ bài viết quan hệ công chúng nào. Cô ấy không than phiền về sự mệt mỏi, cô ấy không than phiền về khó khăn, cô ấy thậm chí còn không đóng vai nạn nhân, cô ấy chỉ đơn giản nói, đi chơi một ngày, ăn đồ ngon, ngắm cảnh đẹp, như thể cô ấy đang chia sẻ kế hoạch cuối tuần của mình trên mạng xã hội, nhưng thực ra nó ẩn chứa một mục đích bí mật. 3 dự án kéo dài 1 năm, một bộ phim giả tưởng cổ trang, một bộ phim cổ trang và một nữ anh hùng huyền thoại. Mỗi dự án lần lượt thay phiên nhau, trong khi những người khác có thể gọi việc quay phim là công việc khó khăn thì cô ấy thực sự đang trải qua 3 thử thách và đau khổ. Tháng 11 năm 2024, phim Tiểu Giao khởi quay, thanh thoát, bồng bềnh như tiên nữ, cưỡi mây cưỡi sương. Khán giả chỉ thấy cô lướt nhẹ trên không trung trong bộ váy trắng, không hề biết rằng dây thừng treo lơ lửng đã làm căng cơ thắt lưng. Có một cảnh quay phải quay đến 7 lần, gió cát làm chói mắt, làm nhòe lớp trang điểm. Sau giờ làm, cô ngồi xổm trong góc uống gluco vừa để tăng lượng đường trong máu, vừa để tăng cường sinh lực. Một chuyến đi bộ đường dài 10 cây số trên cao nguyên, tất cả chỉ để khắc họa một cô gái miền núi, ăn rau luộc thay cơm, đói đến mức sợ hãi, giảm 7 kg trong 2 tháng, vóc dáng vốn đã thon thả, giờ đây gò má của cô gần như nhô ra khỏi màn hình. Người hâm mộ bật khóc, chị ơi, nếu chị giảm thêm nữa, chị sẽ vô hình mất. Ngay cả các chuyên gia y tế cũng lo lắng, cẩn thận với tình trạng mãn kinh, rối loạn nội tiết và suy giảm miễn dịch do giảm cân nhanh. Cô ấy biết, tất nhiên là cô ấy biết, nhưng vai trò này đòi hỏi điều đó, vậy thì hãy tiếp tục, nhưng đừng nhầm lẫn cô với hình ảnh nữ diễn viên bi kịch, hy sinh bản thân vì nghệ thuật. Tại tiệc mừng kết thúc phim, cô nâng ly và nói, tôi thật may mắn vì đã không ngất xỉu trên trường quay, điều này đã mang đến những giọt nước mắt và tiếng cười cho khán giả. Về mặt chuyên môn, cô không bao giờ dùng đến tiếng khóc để khơi gợi sự đồng cảm, mà thay vào đó, cô dùng những câu chuyện cười để xoa dịu áp lực của tình hình. Vào ngày quay phim Orchid Fragrance, nhiệt độ lên đến 40 độ C. Cô ấy mặc một chiếc áo khoác cotton để quay một cảnh trong tuyết. Cô ấy ướt đẫm mồ hôi, giọng run run ngay cả khi đọc thoại. Trợ lý của cô ấy dậm chân bực bội, đây không phải quay phim, mà là phòng xông hơi. Cô ấy vui mừng nói, đây là một cách tuyệt vời để thải độc. Cô ấy đã tham gia sản xuất một cách suôn sẻ chỉ trong vòng 1 tháng. Áp lực thể chất vô cùng lớn, người bình thường chắc chắn đã ngã quỵ từ lâu rồi. Vậy mà cô ấy vẫn cố gắng đăng lên Weibo một cách mơ màng, đừng lo lắng, mọi thứ đều ổn. Có thực sự ổn không? Cân nặng không biết nói dối, nhưng phản ứng của cô ấy thật xuất sắc. Cô ấy không phủ nhận khó khăn, cũng không phóng đại bi kịch. Với câu nói, có lẽ, ngoại trừ cân nặng, cô ấy nhẹ nhàng đón nhận tất cả những lo lắng, rồi nhẹ nhàng gạt chúng sang một bên. Cư dân mạng kinh ngạc, trí tuệ cảm xúc thật đấy, YYDS. Có người gọi cô là nữ hoàng phim cổ trang, 3 bộ phim truyền hình 1 năm, tất cả đều là vai chính. Lịch trình của cô thậm chí còn dày đặc hơn cả đợt du lịch Tết Nguyên đán. Ngay cả những người hâm mộ theo dõi cô cũng kiệt sức. Nhưng cô ấy như một cỗ máy chuyển động vĩnh cửu, ngay lập tức chuyển đổi giữa các bộ phim cổ trang sau khi quay xong một bộ phim cổ trang mà không hề chớp mắt. Đây chính là cách nuôi dưỡng những ngôi sao hàng đầu, không dựa vào xu hướng tìm kiếm mà để tác phẩm của họ tự nói lên giá trị của mình. Tiểu Giao nói về sự bất tử, Đời tôi và tôi nói về sự trần tục, Hương Lan nói về những mưu đồ chính trị. Cô đảm nhận 3 vai diễn riêng biệt này, không màng lọc, không diễn viên đóng thế, mỗi giọt nước mắt đều là thật, mỗi giọt mồ hôi rơi xuống đất. Chẳng trách trong giới đạo diễn có câu nói, tìm được Đàm Tùng Vận cũng giống như mua bảo hiểm vậy. Ổn định, chính xác, tàn nhẫn, vẫn chưa có vấn đề gì. Có lần, đoàn làm phim thay đổi kịch bản vào phút chót, khiến bạn diễn của cô bối rối. Cô lặng lẽ thức trắng đêm tập luyện, và ngày hôm sau, cô xuất hiện trên màn ảnh với đầy cảm xúc. Nam diễn viên kia xúc động đến nỗi gần như cúi đầu, anh nghiêm túc hơn cả tôi. Nam diễn viên chính, cô mỉm cười và nói, tôi mới là nam diễn viên chính. Nhưng ngay cả người mạnh mẽ nhất cũng cần phải nghỉ ngơi. Sự nghỉ ngơi này không phải là sự rút lui, vấn đề là tích lũy sức mạnh. Ai trong ngành cũng biết diễn viên sợ làm việc liên tục. Điều này dễ dẫn đến tê liệt và mất nhận thức về cuộc sống. Tuy nhiên, cô ấy đã chọn dừng lại ở thời điểm này đúng lúc mọi người nghĩ cô ấy đang nhắm đến giải thưởng, người mẫu. Cô ấy lại quay lại và đi ăn lẩu.
Thật tuyệt vời, nghe nói hiệu ứng hậu kỳ của Tiểu Giao ngốn tiền như nước. Có lúc các nhà đầu tư muốn cắt bỏ một số cảnh quan trọng, cô ấy đi họp, không khóc, không làm gì cả, chỉ nói, nếu phim này không có cảnh bay, tôi đã mất cả năm trời treo mình trên dây mà chẳng được gì rồi. Nhà đầu tư im lặng trong 2 giây rồi phê duyệt ngân sách. Bạn thấy đấy, những người hiền lành là những người mạnh mẽ nhất. Cô ấy không bao giờ viết fanfic, cũng không dựa vào chuyện phiếm để khơi mào tranh luận, xếp hạng ai được thì không quan trọng, miễn là nhân vật giữ vững phong độ, chỉ số cô ấy có thể tăng hoặc không, cô ấy hiếm khi đăng bài trực tuyến, một bài đăng trên Weibo có khi chỉ được cập nhật 2 tuần một lần. Fan lo lắng, chị ơi, nếu chị không đăng ảnh thì fandom của chúng ta sẽ sụp đổ mất. Cô ấy trả lời, ngôi nhà nào đang sụp đổ, tôi không phải là ngôi nhà, chết vì cười. Ngày nay, nhiều người nổi tiếng bận rộn xây dựng hình ảnh, khuấy động các cặp đôi và livestream sản phẩm của mình. Trong khi đó, cô ấy lại tập trung vào việc quay phim và, nhân tiện, đã giảm cân để có được vóc dáng nhanh như chớp. Sau đó anh ta thản nhiên nói, tôi sẽ ăn mỡ. Đây chính là bậc thầy đảo ngược, thực sự chơi hết mình khi làm việc chăm chỉ và hoàn toàn thả lỏng khi nghỉ ngơi. Một số cư dân mạng đã đào lại những bức ảnh của cô từ 10 năm trước. Hồi đó, cô sở hữu khuôn mặt tròn đầy đặn và thần thái nổi bật. Giờ đây, đường nét sắc sảo hơn, đôi mắt sâu thẳm hơn. Thời gian không hề cướp đi vẻ ngọt ngào của cô, mà ngược lại nó còn làm cô trở nên dịu dàng hơn. Bà từng nói, khi bạn cống hiến hết mình cho một vai diễn, điều quan trọng nhất chính là sức khỏe. Bây giờ, cô ấy đã nắm giữ được lợi nhuận. Tiếp theo là gì? Tiêu Giao, sắp lên sóng. Lan Xiang Juhu, vừa mới đóng máy. Còn, Milai N.E. vẫn đang tạm dừng. 3 tác phẩm, 3 phong cách khác nhau, sẵn sàng bùng nổ bất cứ lúc nào. Một số người lo lắng rằng cô ấy làm việc quá sức và sẽ nhanh chóng trở nên lỗi thời. Nhưng hãy nhìn bài đăng trên Weibo của cô ấy, giọng điệu thoải mái và trạng thái thoải mái, có phải trông giống như bị vắt kiệt không? Rõ ràng đây là lời tuyên bố chiến thắng sau một trận chiến khó khăn. Cô ấy không cần phải chứng minh bất cứ điều gì với bất kỳ ai. Công việc này nói lên tất cả. Tôi nhớ một cảnh trong phim Milai Enme, cô ấy đang chạy trên đường núi, gió thổi tung mái tóc, mắt cô ấy long lanh, đạo diễn hô cắt và hỏi cô ấy, cô có mệt không? Cô thở hổn hển và trả lời, mệt mỏi, nhưng xứng đáng. Câu này có lẽ là chú thích cuối năm của cô ấy. Có quá nhiều người trong ngành giải trí bận rộn với công việc kinh doanh. Cô ấy đã chọn làm nông, làm việc lặng lẽ và không lo lắng về vụ thu hoạch. Kết quả thế nào? Sự nổi tiếng của ông trong công chúng vẫn ổn định như một chú chó già. Kỹ năng diễn xuất của anh đang ngày càng được nhiều người biết đến. Ngay cả việc quản lý cân nặng cũng có thể trở thành chủ đề nóng. Bạn nói cô ấy là Phật tử, nhưng cô ấy lại đóng 3 bộ phim một năm. Bạn nói cô ấy là nữ hoàng lăn bánh, nhưng cô ấy có thể dừng lại bất cứ khi nào cô ấy muốn. Loại tự do này chính là mức độ tự giác cao nhất thực sự. Cô ấy không giống như một số người treo tường dựa vào người hâm mộ làm việc thâu đêm để thu thập dữ liệu nhằm duy trì hình ảnh. Người hâm mộ thường nói, chị không cần chúng tôi gọi, chị chính là ánh sáng. Thật cảm động, bây giờ, cô ấy sẽ bị choáng váng, ngắm cảnh đẹp, ăn đồ ăn ngon, hãy để cơ thể bạn lấy lại nhịp điệu ban đầu. Chúng tôi chờ cô ấy quay lại, với các nhân vật đầy đủ hơn, một trạng thái thư giãn hơn, và, có lẽ, thêm được vài cân thịt nữa thì sao? Vậy câu hỏi là, bạn muốn xem phim nào trước? Vẻ đẹp thanh thoát của Tiêu Giao, câu chuyện ngọt ngào, cay đắng của Cuộc đời và tôi, hay bộ phim chính trị Hương Phong Lan, Hầu Minh Hạo và Đàm Tùng vận thủ vai chính trong câu chuyện tình yêu bị ngăn cấm của một yêu vương và một công chúa trong Tiêu Giao. 4 phân cảnh ấm áp đã làm say đắm cộng đồng mạng, từ cái ôm eo đến nụ hôn nồng cháy, từng khung hình đều ngọt ngào đến khó cưỡng. Trong trailer, cô nhảy vào vòng tay anh và hỏi, làm người yêu của yêu quái có được không? Câu trả lời đầy uy quyền của anh thật quyến rũ, nhưng trái tim anh cũng bị chinh phục. Cuộc gặp gỡ lãng mạn giữa một con người và một yêu quái này hứa hẹn sẽ làm nên một cuộc cách mạng trong thể loại phim viễn tưởng mùa hè này. Hầu Minh Hạo đã tham gia nhiều bộ phim truyền hình ăn khách bao gồm Thiếu niên Bạch Mã say gió xuân, Mộng trở về và Hai mùa, Dưới bóng người ngoài hành tinh, tất cả đều trở nên nổi tiếng. Gần đây, anh và Lục Ngọc Tiêu của Vũ trụ Mây đã đóng chung trong bộ phim cổ trang mới Tầng Mây Xanh. Bộ phim đã trở nên cực kỳ ăn khách. Hai người vừa yêu vừa hận nhau trong phim Vượt qua lời hứa lấp lánh, với sự tham gia của Triệu Lộ Tư và Trần Vĩ Đình, và Một nụ cười và một bài hát với sự tham gia của Lý Thấm và Trần Chiết Viễn trong cùng thời điểm, giành được cả tỷ suất người xem lẫn mức độ yêu thích. Có thể nói, sự nổi tiếng của Hầu Minh Hạo đã tăng vọt. Gần đây, trailer mới nhất của bộ phim cổ trang mới Tiêu Giao, với sự tham gia của anh và Đàm Tùng Vận của Cô gái đẹp hơn cả ánh sao, đã được tiết lộ. 4 cảnh ngọt ngào của hai người ôm eo, ôm chặt, nâng niu khuôn mặt và hôn nhau say đắm đã gây sốt và khiến cả cộng đồng mạng không khỏi suýt xoa. Hầu Minh Hạo và Đàm Tùng Vận thể hiện câu chuyện tình lãng mạn về một vị vua yêu ma quyền năng phải lòng một nàng công chúa loài người trong Tiêu Giao. Trailer mới nhất đã được phát hành
và 4 cảnh ngọt ngào cũng được hé lộ. Trong đó, Đàm Tùng Vận mặc một chiếc váy vàng nhạt, khí chất của cô vô cùng ngọt ngào. Khi nhìn thấy Hầu Minh Hạo mặc đồ đen đứng giữa cánh đồng hoa, cô lao thẳng vào vòng tay anh, hai chân kẹp chặt eo anh, tư thế thân mật ôm nhau của hai người thật ngọt ngào. Cô ôm lấy mặt anh và hôn anh điên cuồng với nụ cười ngọt ngào, trong khi anh trông có vẻ khó tin và hơi ngốc nghếch. Trailer của Tiêu Dao cũng có cảnh Đàm Tùng Vận vô tình rơi xuống vực và Hầu Minh Hạo đã đến cứu cô. Anh vòng tay ôm lấy vòng eo thon thả của cô, và khi họ nhìn vào mắt nhau, cô không khỏi thì thầm những lời ngọt ngào. Anh có phải đang thầm thương trộm nhớ không? Ngay cả một người yêu ma cũng được. Anh đáp lại một cách dữ dội, ta là ma vương, và ta đã trao trái tim mình cho tất cả yêu ma. Tuy nhiên, anh vẫn tiếp tục anh dũng cứu cô hết lần này đến lần khác. Anh mặc một chiếc áo choàng màu ngọc lam, cúi xuống hôn lên môi cô. Cô, trong chiếc váy hồng, nhắm mắt lại khi anh tiến đến gần, hàng mi rung lên vì hồi hộp. Khoảnh khắc họ hôn nhau, câu chuyện tình yêu của họ là không thể chối cãi. Tiêu Dao là một bộ phim truyền hình tiên hiệp nguyên bản khắc họa cuộc xung đột giữa loài người và yêu ma trong hành trình tìm kiếm Ngọc Tửu Tuyền. Tiêu Dao, một cô gái trẻ bí ẩn do Đàm Tùng Vận thủ vai, bắt đầu một cuộc hành trình kỳ ảo đến thung lũng Vạn Yêu, bất ngờ gây ra sự hỗn loạn trong thế giới yêu ma. Khi cuộc xung đột giữa hai chủng tộc làm rung chuyển thế giới yêu ma, Hồng Diệp Ma Vương, do Hầu Minh Hạo thủ vai, đã xuất hiện để bảo vệ thung lũng. Anh và Tiêu Dao gặp nhau và nhanh chóng nhận ra bản chất tốt bụng của cô không hề bị thúc đẩy bởi ham muốn của cô đối với Ngọc Tửu Tuyền. Thế là, định mệnh đã đưa hai người đến với nhau, và khi họ yêu nhau, thân phận công chúa loài người của Tiêu Dao dần dần được hé lộ.